Các bạn đã quay lại với kênh của Đặng Văn Thành Official. Hôm nay Thành sẽ giới thiệu cho các bạn một đây là quạt nhé, quạt dùng cho máy chủ IBM X 3500 M4, và cái nhạc này nó sẽ màu xanh. Còn những cái dòng tower mà từ M1, M2, M3 thì cái nhạc này, cái label này nó sẽ là màu vàng, và cái form phát cái ngoại hình thì nó cũng tương tự như vậy mà thôi. Đây là mặt trên của nó. Bên đây nó có một cái đèn nha các bạn. Nếu mà hệ thống cái quạt mà nó còn tốt á, thì nó sẽ màu xanh. Với quạt mà nó bị lỗi á, thì cái đèn nó sẽ chuyển qua màu vàng vàng, gọi là màu hộ phách đó. Đây, quạt này nó gồm cái pin này là pin nó có 8 chân, và nó được định danh trên bằng cái mã như sau: FRU 94 Y dài 7733. Hoặc nếu mà khách hàng của mình mà nó hỏi cái mã là 94 Y 7725 thì cũng là chỉnh nó mà thôi. Này date của nó là 2014 đây. Và nếu mà các bạn là IT thì các bạn có thể xem thông qua cái quản lý IMM theo máy. Các bạn có thể xem tình trạng quạt và tất cả các hệ thống thành phần của hệ thống. Và hôm nay tôi sẽ chia sẻ như vậy mà thôi. Nếu mà các bạn đang gặp cái khó khăn gì về việc quản lý máy thì có thể chat cho tôi biết, hoặc là phản hồi dưới video này. Tôi là Đặng Văn Thành và chuyên mạng là server, các linh kiện và các giải pháp đi kèm server. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Tôi sẽ chia sẻ nhiều kiến thức hay ho hơn. Cảm ơn các bạn đã quan tâm tôi và theo dõi tôi vậy lâu. Chào các bạn.